Chưa? Đi ngay còn tiền đúng không? Tất tông nhờ, chở trước à? Tối đấy nhỉ? Biết rồi à? Cho đi chơi với đua chiều thì nói chứ. Đi. Người lớn rồi. Nhưng mà lần trước là mình trèo ở đây em ơi, hết trơn đấy. Trèo chỗ nào cơ? Trèo chỗ cỏ cỏ. Đi thật là nhiều điều kỳ diệu.
Sao mà chỉ giờ nó bắn nhanh luôn đấy nhỉ. Đừng đùa. Đang hết cả pin rồi đây này. Ôi. Hết rồi. Ôi.
10 phút thôi. Trái tim đâu, các cu. Hơi méo nhá. Xem qua đâu? Rồi. Cá chạy hết. Lần đầu tiên thì về cảm xúc là gì mà lạ hay. Hết rồi. Đi ăn thì đi từ từ. Nó lại hấp tôi cũng lừa tiếp vậy.